Bay đây nha anh em. Đây phun thuốc chống mùn cho diệt kiến cà phê và sau. Chào anh em, thì hôm nay mình phun thuốc máy bay cho cà phê nha. Bao nhiêu hồi nãy thổi có. Đây. Đây là drone đang phun thuốc bằng máy bay đây nha anh em. Ba trăm lít.